Chào các bạn, mời các bạn cùng tham khảo cách giải của thế cờ đơn mã thắng đơn sĩ. Trong thế cờ này thì bên đỏ được quyền đi trước và đỏ đi mã 4 thoái 5. Tới đây thì bên đen có hai lựa chọn. Một là đi tướng 4 tấn 1 và hai là đi tướng 4 thoái 1. Trong trường hợp mà bên đen đi tướng 4 thoái 1 thì đỏ đơn giản là mã 5 tấn 7. Chiếu tướng và ăn sĩ. Đỏ thắng. Do đó bên đen buộc phải lên tướng bằng tướng 4 tấn 1. Từ đây thì đỏ đi mã 5 tấn 3, nước cờ mã 5 tấn 3 với mục đích là khống chế quân sĩ của bên đen, đồng thời khống chế tướng của bên đen. Tới đây thì sĩ của bên đen buộc phải di chuyển, bởi vì khi mà di chuyển tướng, ví dụ tướng 4 thoái 1 thì bên đỏ sẽ ăn sĩ và bên đen sẽ thua. Bên đen sẽ đi sĩ 5 tấn 6. Đỏ tiếp tục đi mã 3 thoái 4. Nước cờ mã 3 thoái 4 với mục đích là cầm chân con tướng, không cho tướng của bên đen có thể di chuyển. Trong trường hợp mà tướng đen mà di chuyển thì đỏ mã 4 tấn 6 và bắt chết sĩ. Đen sẽ thua. Do đó đen chỉ có thể đi sĩ 6 thoái 5 và đỏ mã 4 tấn 6. Nước cờ mã 4 tấn 6 tiếp tục là cầm chân con tướng, không cho đen có thể di chuyển tướng. Trong trường hợp mà đen mà di chuyển tướng thì đỏ vẫn ăn sĩ và sẽ thua. Do đó đen chỉ có thể di chuyển sĩ, sĩ 5 thoái 6. Đỏ đi mã 6 tấn 8. Nước cờ mã 6 tấn 8 là một nước cờ vẫn kiềm hãm con tướng của đen, khiến cho đen không thể di chuyển tướng mà chỉ có thể di chuyển sĩ. Và khi đen đi sĩ 6 tấn 5 thì đỏ đơn giản là mã 8 tấn 7, chiếu tướng và ăn sĩ. Tới đây thì buộc đen phải đi tướng 4 thoái 1 và đỏ đi mã 7 thoái 5, ăn sĩ và đen thua. Ở đây nếu mà đen lựa chọn phương án sĩ 5 thoái 4 thì đỏ vẫn đi mã 7 thoái 6. Đen tướng 4 thoái 1, mã 6 tấn 4. Ở đây thì đen không thể lên sĩ vì đỏ sẽ ăn sĩ. Do đó đen lại đi tướng 4 tấn 1 và đỏ vẫn mã 6 tấn 8. Ở đây thì đen không thể di chuyển tướng mà buộc phải đi sĩ. Và bên đỏ mã 8 tấn 7, chiếu tướng và ăn sĩ. Đen mất sĩ và thua. Các nước tiếp theo để có thể kết thúc ván cờ đó là bên đỏ sẽ làm hạn chế tầm hoạt động của con tướng và buộc bên đen không có nước đi và sẽ thua. Như vậy là các bạn vừa tham khảo về cách giải của thế cờ đơn mã thắng đơn sĩ.